Bây giờ mình sẽ test thử cái tốc độ đọc và tốc độ ghi của cái USB này cho các bạn coi nha. Ở đây thì mình có một phần mềm test tốc độ ổ cứng ở đây rồi. Mình sẽ bật nó lên. Mình sẽ chọn cái ổ H đi, cái ổ H là còn chống 138 GB. Mình sẽ để mặc định hết nha các bạn. Đang đọc với các bạn. Các bạn có thể thấy này, khi đang đọc đó thì cái đèn xanh đang nhấp nháy. Tốc độ rất là ấn tượng đúng không các bạn? 455 MB trên 1 giây. Quá là tuyệt vời luôn với cái cáp USB Type-C. Các bạn vừa thấy cái bài test của mình rồi đúng không ạ? Cái tốc độ đọc lên tới 455 MB trên 1 giây và cái tốc độ ghi lên tới 446 MB trên 1 giây. Cái tốc độ đọc và ghi ngẫu nhiên cũng rất là tuyệt vời. Bây giờ mình sẽ cho các bạn coi qua cái thông số kỹ thuật của cái sản phẩm ổ cứng SSD của Blitzword nha. Ở đây mình có cái phần mềm này, mình sẽ cho các bạn thấy cái mã sản phẩm đấy các bạn ạ, BWSA2. Cái chip điều khiển có nó sử dụng là Transcend TS6500. Nó cũng thuộc cái dòng phổ thông thôi. Với mức giá rất là tốt 38 đô thì mình nghĩ cái trình điều khiển của Transcend là hoàn toàn phù hợp các bạn ạ. Rất là tuyệt vời. Cái thương hiệu cũng khá là nổi tiếng. Nói chung là ở đây thì có rất nhiều cái thông tin. Có lẽ thì nếu mà chia sẻ hết những cái này thì nó cũng hơi dài dòng. Bây giờ chúng ta sẽ quay lại cái vấn đề chính của chúng ta nha. Mình sẽ test thử một cái file có cái dung lượng khá lớn để xem cái tốc độ copy qua cái cổng USB-C nó như thế nào nha các bạn. Đây, ổ của mình đây, ổ H đây. Vừa rồi thì mình có thể chạy này các bạn. Bây giờ mình sẽ có một cái file Windows đây. Cái file Windows của mình ở đây thì nó có cái dung lượng là 5 GB nha các bạn. 5,26 GB. Mình sẽ chép thử coi mất bao nhiêu lâu. Các bạn thấy không? Tốc độ chép thực tế là 300 MB trên 1 giây, 313. Quá tuyệt vời đúng không ạ? Thời gian chép cực nhanh các bạn. Quá ổn đúng không các bạn? Một file khi vào trong ổ thì với cái định dạng của ổ nó có cái dung lượng là 5,5 GB. Cái thời gian chép thì các bạn thấy rồi đó, quá là ok. Thì mình nghĩ là các bạn có thể mua một cái USB này, giá nó khá là rẻ, các bạn có rất nhiều thuận tiện các bạn ạ. Các bạn có thể cài đặt Windows này, các bạn chép file vào để các bạn sử dụng với TV 4K này. Đó, các bạn có thể chia sẻ cái tập tin media với bạn bè, hoặc là các bạn thể chép dữ liệu ra khi cái điện thoại của các bạn nó đầy dữ liệu. Rất là ok đúng không? Rồi quay lại cái chủ đề chính ngày hôm nay. Thì để sử dụng để biến cái USB của chúng ta thành cái ổ cứng cái Windows di động thì các bạn sẽ cần một cái phần mềm. Ở đây này mình sẽ bật lên cho các bạn xem tên của nó nha. Đây là cái phần mềm Windows USB các bạn ạ. Cái phần mềm này thì khá là hay, nó có rất nhiều những tùy chọn. Ở đây thì mình sẽ chỉ qua thôi. Ở đây thì các bạn có một cái tùy chọn là có thể sao chép cái Windows hiện tại của bạn vào ổ USB này, cái dòng cuối cùng này. Các bạn chọn lên trên này thì các bạn sẽ lựa chọn là biến cái USB của chúng ta thành cái Windows di động với cái file ISO. Các bạn sẽ bấm vào đây. Các bạn chọn cái file Windows, ở đây mình có file Windows 10 mới nhất này. Các bạn chọn cái phiên bản Windows. Các bạn bấm lệch. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cái ổ USB. Đây mình chọn là G-Microntech này. Tiếp theo thì ở cái mục này thì các bạn sẽ chọn MBR for BIOS and UEFI nha. Cái định dạng này thì nó sẽ khởi động được với tất cả các máy tính có trên thế giới, hầu như hết là như vậy các bạn. Các bạn lưu ý là khi các bạn bấm yết thì tất cả các dữ liệu trong USB của các bạn sẽ bị xóa. Các bạn lưu ý điều này nha. Yết này. Các bạn chờ một chút. Ở đây thì nó mặc định rồi, các bạn kệ nó. Các bạn bấm lệch. Rồi vậy là xong. Chúng ta sẽ chờ một lát, cái quá trình cài đặt nó sẽ hoàn thành nhanh thôi. Nếu như mà có chỗ nào chưa hiểu thì các bạn có thể để lại bình luận, mình sẽ chia sẻ những cái kiến thức mà mình biết cùng các bạn. Rất là nhanh các bạn ạ. 5-6%, các bạn chờ một lát rồi nó sẽ hoàn thành. Vậy là quá trình cài đặt đã hoàn tất rồi các bạn ạ. Các bạn sẽ bấm pha exit để thoát ra nha. Nó hỏi bạn muốn thoát không? Đồng ý, vậy là được. Tiếp theo thì các bạn sẽ sử dụng cái phần mềm này. Mình sẽ bật nó lên, các bạn nhìn tên nó dễ hơn. Ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng cái phần mềm là Mini Tool Partition Wizard. Các bạn sẽ sử dụng cái phần mềm này để chúng ta chia lại cái ổ vừa rồi các bạn ạ.
Các bạn chỉ cần đặt Windows có cái dung lượng là 100 GB thôi. Còn cái dung lượng còn lại thì chúng ta sẽ để sử dụng cho cái file hình ảnh, file âm thanh, hay là các cái tài liệu hay cái chương trình gì đó. Đây các bạn có thể nhìn thấy này. Ở đây chúng ta có cái ổ đĩa F đây các bạn. Nó đang còn cái dung lượng 238 GB. Các bạn kích chuột phải này, các bạn chọn G-Size. Đây các bạn chọn Move G-Size này. Ở đây các bạn có 100 GB thôi, 100. Rồi ok. Vậy là xong, các bạn có cái phần vùng Windows là 100 GB này. Còn cái phần vùng còn lại đó các bạn kích chuột phải, các bạn chọn Create. Ở đây thì có một cái lưu ý rất quan trọng thì các bạn sẽ chọn EXFAT nha. Cái định dạng EXFAT này thì các cái thiết bị di động như điện thoại đấy nó mới đọc được các bạn, và nó sẽ đọc nhanh. Nếu như các bạn mà để LTFS đó thì một số cái điện thoại nó sẽ không đọc được. Nếu như các bạn để phát 32 thì cái dung lượng file nó chỉ giới hạn ở 4 GB thôi, nó rất là bất tiện. Các bạn có chọn EXFAT, tất cả các thiết bị đời mới bây giờ thì đều đọc được cái định dạng này. Chọn OK. Vậy là xong. Sau đó các bạn ấn Apply Yes để chạy. Rất nhanh cho các bạn ạ, vì là cái tốc độ của cái USB này nó rất là nhanh mà. Vậy là xong rồi các bạn. Bây giờ các bạn sẽ có ổ F và ổ G này. Ổ D là cái mặc định chứa file chạy Windows thì không nói rồi, F và ổ G. Bạn thoát chương trình này ra. Đây là cái ổ của chúng ta các bạn. Cái ổ F này chứa Windows này. Cái ổ G thì các bạn có thể chứa các cái chương trình này, chứa tài liệu này, hoặc là chứa phim ảnh gì đó để chúng ta xem với bạn bè khi đi picnic, khi đi chơi chẳng hạn. Vậy là bây giờ các bạn đã có Windows ở trên USB. Các bạn sẽ boot vào cái USB này thì các bạn sẽ cài đặt những cái chương trình, những cái phần mềm mà các bạn hay sử dụng, hoặc là đơn giản nhất như mình là mình hay sử dụng những cái bản portable, mình chép vào cái ổ G này, cái ổ trống đấy. Rồi, cảm ơn các bạn. Thì hy vọng qua clip này các bạn có thêm một lựa chọn rất là tuyệt vời để cái công việc của các bạn nó không bị ảnh hưởng khi chúng ta đi nghỉ hay khi chúng ta đi chơi. Nếu như mà cần kíp thì các bạn vẫn có thể sử dụng, hoặc là chúng ta có những cái giây phút giải trí bên bạn bè, nó sẽ rất là tuyệt vời. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các cái clip tiếp theo. Chào các bạn.